đậu xanh rau muống, nó nói tiếng Việt nó không hiểu các bạn ạ. À, phải nói tiếng Thái thôi. Sunny quạt cap, cap tuần lai, sunny quạt te, mày đai, chui đuôi, sunny quạt cai, chui đuôi, thấy mù nội tôi mẹ rồi nha. Và đây sẽ là chốt.